Chào mừng quý nhà đầu tư đang đến với chương trình Max Talk Live, giải mã thị trường của công ty chứng khoán Mirae Asset Việt Nam. Tôi là Trúc Linh, chuyên viên tư vấn, người sẽ đồng hành cùng quý nhà đầu tư trong bản tin ngày hôm nay. Trong tuần giao dịch vừa rồi thì thị trường lại một lần nữa không vượt được ngưỡng 1.300 điểm. Dù trong tuần có phiên đáo hạn tương đối thành công với nhịp tăng gần 22 điểm, nhưng mà sau đó thì áp lực chốt lời khá lớn và chốt tuần ngừng chân ở mốc 1.285 điểm. Vậy liệu tuần này có dòng nào dẫn dắt thị trường và đà tăng có tiếp tục nữa hay không? Sau đây để giải đáp những thắc mắc đó, hãy cùng Trúc Linh gặp gỡ với anh Đồng Thanh Tuấn, là chuyên viên phân tích của công ty chứng khoán Mirae Asset Việt Nam ạ. Em chào anh Tuấn ạ. Xin chào Trúc Linh, xin chào quý nhà đầu tư. Anh Tuấn hôm nay đến với chương trình chúng ta có mang đến một chủ đề rất là thú vị, đó là chủ đề chơi vơi. Theo Trúc Linh được hiểu, từ chơi vơi có nghĩa là một cái trạng thái gì đó nó trơ trọi giữa khoảng không và không biết bám víu vào đâu. Có phải là anh muốn diễn tả thị trường VN Index trong những phiên gần đây khi là mãi cứ lanh hoanh ở vùng 1280, 1300 điểm không anh? Góc nhìn của Linh khá là chính xác về, nhưng mà diễn giải được cái góc nhìn của Tuấn về thị trường hiện tại. Có thể thấy là trong 4 tuần vừa qua thì thị trường mình vẫn cứ lên xình ở 1280, 1290. Đúng rồi. Và gần như toàn bộ đều thất bại trước ngưỡng 1300 điểm. Về mặt nghĩa của chữ chơi vơi, nó là một trạng thái gần như là lơ lửng của thị trường chứng khoán ở hiện tại. Trong khi bối cảnh chúng ta không có quá nhiều những cái câu chuyện đến dẫn dắt, cũng như những cái câu chuyện tăng trưởng nó mang đến thuyết phục hơn đối với nhà đầu tư. Trên thực tế thì bối cảnh chung của thị trường Việt Nam nó vẫn có một cái chuyện là tín hiệu phân hóa giữa các nhóm ngành vẫn chưa được cải thiện, cũng như là sắc đỏ lần nữa đã bao phủ được phần lớn các nhóm ngành ở cái diễn biến của tuần trước, khiến cho thị trường gần như là giảm đến tầm 3 điểm, tương đối là nhỏ thôi, nhưng mà nó phần nào nó tác động nhiều hơn vào câu chuyện là tâm lý giao dịch chung của thị trường. Vậy là cụ thể diễn biến của thị trường trong tuần vừa rồi nó như thế nào anh? Có thể thấy thì phần lớn những cái nhóm ngành của thị trường đều giảm điểm. Tiêu biểu như một số ngành như là dầu khí, cổ phiếu là gas, nhiều bộ tài chính cũng bị giảm như SI, VND, rồi một số cổ phiếu khác. Tên điểm lớn nhất vẫn là câu chuyện là tín hiệu giảm điểm của cổ phiếu FPT, khi mà cổ phiếu này đang giao dịch ở cái vùng đỉnh lịch sử rồi mà nó khá nhạy cảm. Để mà cân bằng lại câu chuyện của đà giảm điểm trên diện rộng của tuần qua, chúng ta có sự trở lại của những cổ phiếu ngân hàng, cũng như một số cổ phiếu mà gọi là nó tiêu biểu hơn một xíu, nó là cổ phiếu của Vinhome và cũng như về cổ phiếu di động. Em cũng đồng ý với cái quan điểm của anh, cũng thấy được sự phân hóa của các nhóm ngành, nhưng mà nó chưa cải thiện lắm và đa phần tập trung vào nhóm ngân hàng. Nhưng mà anh cũng vừa đề cập tới việc là trong tuần vừa rồi, ngoài nhóm ngân hàng ra còn có nhóm bất động sản là cổ phiếu Vinhome đóng góp tích cực vào chỉ số, nhưng mà nhìn chung vào cái số lượng cổ phiếu bất động sản thì nhuộm sắc đỏ rất là nhiều. Vậy anh lý giải như thế nào về câu chuyện này ạ? Đúng như Linh chia sẻ thì Vinhome là một cổ phiếu có thể nói là đơn thân độc mã ở trong tuần vừa rồi, đúng không ạ? Tại vì trên thực tế thì phần lớn các cổ phiếu bất động sản đều đóng cửa trên sắc đỏ. Tiêu biểu chúng ta có là Novaland, Phát Đạt, Kinh Bắc, Hà Đô, DG, CEO, tất cả đều giảm điểm trong tuần qua. Nhưng Vinhome lại đâu đó tăng khá là tốt, mức tăng rơi khoảng tầm 4% so với tuần trước. Thì động thái của Vinhome ở tuần rồi nó phản ánh được một câu chuyện rằng ở tuần này, tức là bắt đầu từ ngày 23 tháng 10 đến ngày 21 tháng 11 thì Vinhome sẽ bắt đầu mua lại lượng cổ phiếu quỹ tương đối đáng kể, khoảng tầm 370 triệu cổ phiếu, tương đương với khoảng 8,5% tổng khối lượng cổ phiếu lưu hành. Thì nếu thành công thì đây sẽ là thương vụ mua lại cổ phiếu quỹ lớn nhất lịch sử chứng khoán Việt Nam, và đây là một cái động lực rất là phù hợp đối với cổ phiếu Vinhome trong tuần qua, và cũng như để duy trì được cái đà tăng kéo dài ở tầm 1 đến 2 tháng gần nhất. Đó là một thông tin rất là tích cực cho thị trường. Và với những cái diễn biến mà chơi vơi nhưng mà nãy giờ anh phân tích thì nhà đầu tư cũng mang một cái tâm lý khá là thận trọng trong việc giao dịch, đặc biệt là và cụ thể hơn là trong những cái tuần gần đây thì giá trị giao dịch trung bình của mọi phiên thì đâu đó tầm khoảng 15.000 tỷ thôi. Vậy cụ thể diễn biến của các nhóm nhà đầu tư trong tuần vừa rồi như thế nào vậy anh Tuấn? Có thể thấy thì thanh khoản hiện tại khá là thấp, đã thấp ở cái mức là ở tuần trước chúng ta đã thấy thanh khoản thấp rồi. Giá trị khớp lệnh bình quân mỗi phiên nó sẽ rơi vào tầm 14,1 nghìn tỷ.
Thì ở tuần vừa rồi nó giảm khoảng tầm 1%, đó là không đáng kể, nhưng mà nó duy trì ở mức là 14.000 tỷ, từ đó vẫn là thấp. Điểm sáng của tuần qua đó là câu chuyện rằng nhóm nhà đầu tư cá nhân trong nước là họ đã trở lại mua ròng sau khi bán ròng 2 tuần trước đó. Giá trị mua ròng của nhà đầu tư cá nhân trong nước trong tuần qua đạt khoảng tầm 2,83 nghìn tỷ, khá là tích cực. Ở chiều ngược lại, chúng ta có sự bán ròng đến từ phía nhóm nhà đầu tư tổ chức trong nước cũng như là khối ngoại. Riêng nhóm khối ngoại họ bán ròng khoảng tầm 2,08 nghìn tỷ, tập trung với lực bán tại các cổ phiếu như là FPT, HD Bank, rồi MSB cũng như là về Khang Điền. Ở chiều ngược lại thì nhà khối ngoại họ mua vào một số cổ phiếu như là Sacombank, Masan cũng như là Nam Từ Liêm. Còn đối với nhóm nhà đầu tư tổ chức trong nước thì Tuấn có thể lưu ý lớn nhất sẽ là câu chuyện về tự doanh. Ở tuần trước tự doanh mua ròng khoảng tầm 720 tỷ, khoảng tầm 700 tỷ. Thì tuần vừa qua họ mua ròng thêm 720 tỷ rồi. Nó kéo dài được cái đà mua ròng của nhóm tự doanh, riêng nhóm tự doanh mà thôi, ở 3 tuần liên tiếp. Và ở tuần đầu tiên Tuấn ghi nhận được là 1.800 tỷ, đó khoảng tầm 1.800, rồi 720, tương đối lớn. Riêng với tuần vừa rồi họ mua mạnh đối với một số cổ phiếu như là VPBank, Eximbank, rồi BWI cũng như về Sacombank. Nhưng mà phần lớn đều là các thương vụ về thỏa thuận. Với những diễn biến của thị trường như vậy thì anh Thanh Tuấn đánh giá như thế nào về triển vọng trong tuần giao dịch này rồi anh? Có thể thấy câu hỏi này khá là khó đúng không ạ? Tại vì có thể là ở 4 số gần nhất là Tuấn đã làm được buộc khoảng tầm 4 số gần nhất. Thì câu chuyện chung thôi vẫn là câu chuyện là chúng ta luôn nỗ lực để mà vượt được cái vùng cản tâm lý 1.300 điểm. Trên thực tế thì chúng ta thất bại nhất của này khá nhiều, đó là phải từ tháng 3 đến hiện tại rồi, VNI đã liên tục kiểm định vùng cản tâm lý 1.300 điểm kể từ tháng 3 năm nay. Riêng ở 4 tuần gần nhất thì tuy là áp lực bán nó chưa cao, nhưng chúng ta đã thấy đâu đó được cái sự nứt gãy của thị trường, đặc biệt ở nhóm cổ phiếu vốn hóa vừa và nhỏ. Phần lớn đà tăng của ngắn hạn hiện tại ta vẫn thấy được tập trung tại nhóm ngân hàng cũng như tập trung tại nhóm VN nói chung. Thì có thể thấy thì trong ngắn hạn thì Tuấn vẫn chưa thấy đủ cơ sở để kết luận rằng thị trường sẽ sớm đi vào những cái chu kỳ giảm điểm. Ít nhất là trong trung và dài hạn thì ngắn hạn vẫn có những phiên giảm điểm là có, nhưng mà để xét về một cái động lực lớn hơn để mà bước vào một cái chu kỳ giảm mạnh luôn thì vẫn chưa. Nhìn chung vâng đúng rồi ạ. Nhìn chung ở bối cảnh hiện tại thì chúng ta vẫn chơi vơi trong câu chuyện là thị trường Việt Nam vẫn đang thiếu vắng những cái động lực tăng trưởng mới hơn. Cụ thể như việc chúng ta đang nằm trong một cái vùng trũng thông tin khi mà chúng ta bước vào câu chuyện là kết quả kinh doanh quý 3. Xét về trung dài hạn hay là cái nhà đầu tư cũng như là mình sẽ quan tâm nhiều hơn. Về trung dài hạn thì chúng ta vẫn có thị trường Việt Nam vẫn đang giao dịch dưới vùng giá bình quân xét theo định giá PE 10 năm gần nhất. Thì tất nhiên rằng định giá của Việt Nam thấp nó vẫn sẽ có lý do để mình lý giải. Sẽ có hai yếu tố đầu tiên đi. Ở tối thứ nhất chúng ta xét mặt định giá thì hiện tại chúng ta đang có là EPS và ROE của thị trường Việt Nam đang giảm dần kể từ giai đoạn cuối tháng 9 và đã kéo dài đến hiện tại. Để diễn giải thì đây là cái mùa mà chúng ta có được cái số liệu kiểm toán của kết quả kinh doanh quý 2, tức là tầm 45 ngày kể từ ngày cuối cùng công bố cáo tài chính quý 2. Thì chúng ta có được cái sự sụt giảm trong tổng lợi nhuận của VNI kể từ giai đoạn cuối tháng 9 đến hiện tại. Tiêu biểu sẽ là câu chuyện của Novaland, chúng ta có một doanh nghiệp trước kiểm toán chúng ta báo lãi nhưng mà sau kiểm toán lại lỗ khá lớn, khoảng tầm 7.300 tỷ. Thì nó tác động là tổng thể vào thị trường và làm giảm được cái mức EPS và ROE của thị trường trong giai đoạn vừa qua. Yếu tố thứ hai sẽ là câu chuyện của PE ở Việt Nam. Tại sao chúng ta có PE thấp? Thấp ở đây chúng ta bị đâu đó có cái tỷ trọng của nhóm cổ phiếu ngân hàng nó tương đối là lớn. Quay lại câu chuyện của năm 2021, 2022 chúng ta có cái đà tăng gọi là như là bùng nổ và lan tỏa đến mọi nhóm ngành đi, thì chúng ta sẽ không thấy được cái sự quan trọng của tỷ trọng vốn hóa. Nhưng mà xét hiện tại chúng ta có được đâu đó khoảng tầm 40% cổ phiếu niêm yết tại sàn HOSE giao dịch trên ngưỡng đường trung bình giá 200 ngày, thì phần lớn còn lại nó đều nằm trong chu kỳ giảm rồi. Thì quay lại câu chuyện của PE, tỷ trọng vốn hóa của ngân hàng là 40% trên tổng vốn hóa thị trường của VNI. Thì đâu đó chúng ta cũng biết rằng chúng ta không thể định giá ngân hàng theo PE đúng không ạ?
Đúng rồi. Với ngân hàng chúng ta sẽ được giá theo BB là BB. chủ yếu, tại vì chúng ta quan trọng vào chuyện tài sản nhiều hơn. Và riêng ngân hàng thì họ vẫn chưa đủ, gọi là chưa đủ mature để họ phát hành họ chia cổ tức bằng tiền mặt. Tức là họ thấy ngân hàng họ chia cổ tức nhưng mà chủ yếu là vẫn là chia cổ tức bằng cổ phiếu để tiếp tục cho câu chuyện tăng trưởng về sau. Thì quay lại câu chuyện cuối cùng vẫn là câu chuyện là chúng ta định giá tài sản, chúng ta định giá PE theo EE, nhưng mà do tỷ trọng của ngân hàng quá lớn thì thành ra nó không phản ánh được câu chuyện tổng thể của thị trường Việt Nam. Dạ. Ngoài vấn đề mà anh vừa đề cập về việc định giá VN-Index theo các chỉ số vừa rồi, thì một yếu tố mà em nghĩ cần quan tâm đó là việc sự phân hóa rõ rệt của dòng tiền đang tập trung chủ yếu ở nhóm VN30, trong rổ chỉ số VN30. Vậy liệu điều này có đáng cân nhắc để đưa ra quyết định về định giá thị trường VN-Index không anh? Đúng, thì chúng ta vẫn thấy là câu chuyện phân hóa vẫn có. Yeah. Thể hiện rõ nhất vẫn là cái mức chênh lệch điểm số giữa VN-Index và VN30. Thì ở hiện tại mức chênh lệch này rơi vào đó khoảng tầm 75 điểm. Nó chưa phải là mức cao nhất trong lịch sử, rồi rơi vào tầm 150 điểm vào giai đoạn đầu 2021. Nhưng vẫn đó thể hiện được cái sự phân hóa giữa nhóm cổ phiếu vốn hóa lớn và nhóm cổ phiếu vốn hóa vừa và nhỏ. Trên thực tế thì chúng ta cũng thấy được cái đà tăng của VN trong từ đầu năm đến hiện tại, là chúng ta thấy VN tăng đó khoảng tầm 155 điểm đúng không ạ? Yeah. Nhưng mà đâu đó khoảng tầm 140 điểm là thuộc về nhóm cổ phiếu V30, và đặc biệt hơn là phần lớn đến từ nhóm cổ phiếu ngân hàng cộng với lại FPT. Yeah. Và đâu đó thì tôi vẫn nghe một câu đùa rằng trong 2024 nếu bạn cầm FPT là bạn sẽ có lời. Còn các quỹ mà không cầm FPT hoặc là không cầm bank thì chắc chắn là hệ số sẽ thấp hơn thị trường khá là nhiều. Và điều này dẫn đến một cái lo ngại là khi đã có nhiều cổ phiếu ngân hàng hiện đang chơi vơi trên vùng giá lịch sử, ví dụ như chúng ta có Sacombank, MB Bank, rồi MSB, Techcombank, hay là cổ phiếu là LB Bank cũng như là FPT đều đang nằm trên vùng đỉnh lịch sử rồi, thì đâu đó có một cái rủi ro rằng bất kỳ những cái động thái chốt lời nào của nhà đầu tư đều sẽ vô tình tạo ra một cái áp lực giảm điểm chung đối với chỉ số. Dạ. Cũng đáng cân nhắc anh ha. Vâng ạ. Dạ. Về trong tuần vừa rồi thì tình hình về vĩ mô của toàn cầu cũng như là diễn biến chứng khoán toàn cầu có gì đặc biệt không anh? Có thì tuần rồi chúng ta không có quá nhiều cái thông tin nó đáng kể, thì thuần về câu chuyện là chỉ số vĩ mô hay là thuần về câu chuyện diễn biến của thị trường chứng khoán. Yeah. Đầu tiên chúng ta có Mỹ, là chúng ta cũng thấy xin lỗi, một số chỉ số chứng khoán của Mỹ như S&P 500, Nasdaq hay là Dow Jones 30 đều có một tuần nghịch khá là tốt, và đặc biệt là S&P 500 đang tiếp tục chinh phục đỉnh lịch sử mới trong bối cảnh là các số liệu về doanh số bán lẻ của Mỹ trong vào tháng 9 vừa qua khá là tốt. Chúng ta có mức tăng khoảng tầm 0,4% so với tháng trước. Tháng trước thì tầm tháng 8 chúng ta sẽ có mức tăng khoảng tầm 0,1% mà thôi so với tháng 7. Trên thực tế thì về mặt con số là như vậy, nhưng mà Tuấn sẽ muốn lưu ý thêm đối với phía nhà đầu tư rằng mức tăng của doanh số bán lẻ của Mỹ trong tháng 9 thì phần lớn đến từ mức nền tương đối thấp của tháng 8. Đặc biệt trong câu chuyện này là nhà người tiêu dùng họ đẩy mạnh trong câu chuyện là chi tiêu nhiều hơn cho các hoạt động ăn uống, cũng như các hoạt động mà ăn uống và chi tiêu cho các khoản đi ăn ngoài tại các nhà hàng nói chung. Và đây là một tháng mà chúng ta có được sự ủng hộ đến từ việc Fed hạ lãi suất khoảng tầm 50 điểm cơ bản. Yeah. Một yếu tố khác cần phải theo dõi đối với Mỹ có thể là câu chuyện về thị trường lao động. Chúng ta có lạm phát rất tốt. Headline CPI khoảng tầm 2,4% so với cùng kỳ. Core CPI thì vẫn đang tốt đi, nó chưa có tăng, không có giảm, và phần lớn những biến lạm phát đến từ việc giá dầu giảm. Thị trường lao động đang khá tốt, có nghĩa là tốt tại vì chúng ta có thất nghiệp giảm, số lượng việc làm tạo mới tăng thêm, nhưng mà nó đâu đó có một sự nứt gãy ở bên trong bản chất là bên trong thị trường lao động, tức là chúng ta có được cái sự sụt giảm trong số giờ làm bình quân. Mỹ sẽ khác Việt Nam, Việt Nam sẽ không tính điều đó, nhưng mà với Mỹ thì chúng ta tính thu nhập là tính dựa trên số giờ làm bình quân và tính dựa trên số lượng công việc. Thì ở Mỹ đang bị câu chuyện là chúng ta đang có số lượng part-time job nhiều hơn. Phần lớn những cái số lượng việc làm tạo mới trong tháng 9 và tháng 8 vừa qua
nó đến từ các ngành như là giáo dục, y tế cũng như là về ngành F&B. Thì đây những ngành như là gọi như là recession proof, tức là sẽ không sợ suy thoái, đúng không? Dạ. Tại vì cho dù suy thoái chúng ta vẫn sẽ gửi con đi học hoặc là gửi con đi trị bệnh, kiểu như vậy. Và số lượng việc làm hiện tại đang bị giảm, không đội tỷ trọng và số lượng việc làm part time quá nhiều, và có thể một người đang phải nhận đến 2 đến 3 job part time cùng với công việc full time để mà chống chọi lại các khoản gia tăng chi phí đến từ lạm phát cũng như là về lãi suất cao. Dạ. Thì đây là một cái yếu tố cần phải theo dõi đối với Mỹ. Còn đối với Trung Quốc, chúng ta có một tuần tăng điểm khá là tốt. Shanghai Composite tăng khoảng 1,36% so với tuần trước. Thì đây là một cái phản ứng gọi là phù hợp với hàng loạt các chỉ số kinh tế của Trung Quốc được công bố vào tuần trước. Chúng ta có tăng trưởng GDP của Trung Quốc khá là tốt, 4,6% trong quý 3 so với cùng kỳ, cao hơn mức kỳ vọng chung khoảng tầm 4,5%. Doanh số bán lẻ là cũng tăng tốt, nhưng mà thực tế nó phần lớn dựa vào các chính sách về tài khóa, trong việc là trợ cấp trực tiếp cho người dân, chi tiêu cũng như là nâng cấp các thiết bị gia dụng trong gia đình. Ở một cái góc nhìn ngược lại của Trung Quốc á, là cá nhân tôi vẫn có một góc nhìn gì đó nó khá là băn khoăn, mình gọi là băn khoăn, là về mặt chính sách tài khóa và chính sách tiền tệ, Trung Quốc họ đang làm rất tốt. Họ liên tục giảm lãi suất, họ đưa ra các chính sách nới lỏng về thị trường chứng khoán, nới lỏng về thị trường bất động sản, điều kiện về cho vay. Cũng có thêm một số chính sách về tài khóa bao gồm là trợ cấp tiền mặt trực tiếp, trợ cấp với dạng là giảm giá các hàng hóa để mà dân tăng tiêu dùng. Thì đâu đó vẫn có một cái gọi là rủi ro về mặt tác động kéo dài của chính sách tiền tệ. Thì ở đây chúng ta có được giá nhà bình quân tiếp tục giảm khoảng tầm 5,7% so với cùng năm trước, và nó đã cái đà giảm giá của bất động sản nó tăng tốc so với tháng 8, nó là giảm khoảng tầm 5,3% trong tháng 8. Dạ, đó là những cái thông tin của hai anh lớn là Mỹ và Trung Quốc mà anh vừa đề cập. Và em cũng được biết là một cái tâm điểm trong tuần này cũng là trong cái thời gian, cũng nghĩ là nó là tâm điểm trong thời gian sắp tới, đó là việc căng thẳng xung đột giữa các quốc gia, giữa Trung Quốc, Đài Loan, Triều Tiên, và đặc biệt là cái chiến tranh Trung Đông vẫn còn đang diễn ra rất là nóng. Thì nó có ảnh hưởng, chắc chắn là nó sẽ có ảnh hưởng, và cụ thể ảnh hưởng tới thị trường hàng hóa nó như thế nào vậy anh Tuấn? Đúng như Linh chia sẻ thì trong tuần rồi chúng ta sẽ có tâm điểm lớn nhất và là câu chuyện về địa chính trị, như rủi ro chiến tranh nó tăng cao hơn. Thứ nhất chúng ta vẫn là câu chuyện Trung Quốc. Họ đưa hàng loạt các phi cơ cũng như là tàu chiến bao quanh khu vực Đài Loan. Ở phía Đài Loan họ vẫn chưa có một cái sự đáp trả nhất định, tức là họ vẫn chờ Trung Quốc làm phản ứng trước khi họ đưa ra cái động thái của họ. Triều Tiên và Hàn Quốc thì ở phía Triều Tiên là họ đưa ra động thái đáp trả sau khi họ nghi ngờ rằng Hàn Quốc đã gửi một số máy bay không người lái đến khu vực của Triều Tiên, đã thải những cái tờ rơi mang tính là kích động. Thì động thái của Triều Tiên là họ cho nổ các hàng loạt các tuyến đường gần biên giới như tuyến đường liên triều, và họ cũng khẳng định luôn rằng Hàn Quốc là một đối địch và không bao giờ sẽ là làm lành, kiểu như thế. Về mặt của Trung Đông thì nó vẫn nóng và nó nóng lên từng ngày. Chúng ta liên tiếp ghi nhận những cái động thái trả đũa lẫn nhau giữa Iran, Israel cũng như các đối thủ khác như Houthi và Hamas. Và tất cả các yếu tố về địa chính trị nói chung nó đang tiếp đà cho một tài sản hay là một tài sản yêu thích của mọi nhà đầu tư, đúng không ạ? Về vàng, chúng ta có vàng tăng lên đỉnh mới và ghi nhận khoảng tầm mức là 2.736 đô cho một ounce vàng. Mức tăng so với tuần trước là khoảng tầm 2%, và tính từ đầu năm hiện tại thì đà tăng của vàng đã đạt hơn 30% rồi, và gần như là một dạng đầu tư outperform gần như tất cả các loại tài sản trong năm nay. Sẵn đây thì tôi muốn chia sẻ thêm một số góc nhìn về thị trường hàng hóa để các nhà đầu tư có một cái góc nhìn tổng quan hơn. Cụ thể là về dầu. Ở cái tháng vừa qua chúng ta có lạm phát gần như là hạ nhiệt ở phần lớn các quốc gia trên thế giới. Chúng ta có Mỹ, châu Âu, Trung Quốc, thậm chí Việt Nam đều hưởng lợi được câu chuyện là giá dầu giảm trong ít nhất là 6 tháng gần nhất. Yếu tố đóng góp lớn nhất vẫn là câu chuyện về diễn biến suy giảm của giá dầu trong thời gian qua, đúng không ạ? Cụ thể chúng ta có dầu WTI của Mỹ hay là dầu Brent của khu vực Anh đều giảm lần lượt khoảng tầm hơn 20% so với năm ngoái. Thì trong bối cảnh chiến tranh trở nên khó lường tại khu vực Trung Đông, như OPEC cộng, các thành viên OPEC cộng liên tục đưa ra các nỗ lực rằng sẽ siết giảm nguồn cung
thì tất cả điều này đều không áp đảo được câu chuyện là suy giảm nhu cầu trong việc tiêu thụ dầu. Trên thực tế thì trong năm nay chúng ta cũng thấy được các hoạt động sản xuất và tiêu dùng nói chung tại các nền kinh tế lớn vẫn đang có sự suy yếu nhất định và hiện hữu ở phần nào. Tôi thấy như việc chúng ta có chỉ số PMI của Trung Quốc là đã duy trì ở mức thắt chặt ở 5 tháng gần nhất. Rồi PMI của các khu vực, PMI sản xuất các khu vực như là Nhật, Úc, châu Âu hay Mỹ đều đang duy trì đâu đó ngang mức 50, tức là ngang mức bình thường, hoặc thậm chí là giảm ở dưới mức thắt chặt ít nhất là tầm vài tháng gần nhất rồi. Thì tất cả điều này đều phản ánh một câu chuyện rằng nhu cầu sản xuất hiện tại không cao, dẫn đến việc là không có nhu cầu tiêu thụ cao đối với giá dầu, và cuối cùng sẽ ảnh hưởng đến câu chuyện là giá dầu giảm, đúng không ạ? Thì trong một báo cáo chiến lược rơi vào tầm tháng 5 tháng 6 gì đấy, chúng ta đề cập đến câu chuyện là giá dầu có khả năng sẽ giảm ở đây là giảm so với cùng kỳ năm trước mà thôi, thì nó sẽ dẫn đến câu chuyện về giảm phát trong thời gian hiện tại. Anh Tuấn vừa rồi đã đưa ra rất là nhiều thông tin và cả về góc nhìn của mình về thị trường và các thông tin về toàn cầu nữa, thì chắc hẳn đó là sẽ giúp quý nhà đầu tư có cái nhìn tổng quan hơn thị trường và đưa ra chiến lược đầu tư cho giai đoạn sắp tới. Và đến đây thời lượng của bản tin Mass Talk Live cũng đã hết. Cảm ơn sự quan tâm và theo dõi của quý nhà đầu tư. Hẹn gặp lại quý nhà đầu tư vào lúc 8:30 sáng thứ Hai hàng tuần. Còn bây giờ thì Trúc Linh và anh Thanh Tuấn xin chào và hẹn gặp lại.